Xin giới thiệu với các bạn, đây là cây Fender Made in Việt Nam, do Việt Nam làm. Các bạn nhìn cũng đủ thấy nó sao rồi đó. Thế tôi không cần phải giải thích đâu hen. Đây, hoàn thiện sản phẩm của Việt Nam. Trời ơi, tuyệt vời. Ta nói nó tuyệt vời. Trời đất ơi. Đó. Phần keo này nhìn nó không giả chân đâu nha các bạn. Đó chính là keo đấy. Bạn nào ham rẻ thì cứ mua các dòng sản phẩm như thế này nha, chứ tôi không ham, tôi sợ rồi.